Nếu chỉ còn một ngày ở Kyoto, bạn sẽ chọn đi đâu? Một ngôi chùa cổ hơn 1000 năm tuổi trong nắng sớm, những con dốc đá đẹp nhất thành phố, một quán cà phê Richo 8 bit gợi nhớ tuổi thơ. Hãy bước vào ngày cuối cùng của gia đình mình ở Kyoto nhé. 新しい旅の準備はできていますか? 7 giờ sáng, xe taxi chỉ có thể thả tụi mình ở phía ngoài. Từ đây, cả nhà phải tự đi bộ thêm một đoạn kha khá mới tới được cổng đầu tiên của Kiyomizu Dera. Con đường buổi sáng vẫn còn yên tĩnh, hai bên là những ngôi nhà gỗ cũ, những cửa tiệm còn chưa mở cửa và ánh nắng đầu ngày đang bắt đầu len qua từng mái ngói. Ngày cuối ở Kyoto, tụi mình không còn vội vã mà cứ chậm rãi lưu giữ từng khoảnh khắc ở thành phố này. Và rồi tụi mình nhìn thấy màu đỏ son rực rỡ nổi bật giữa bầu trời xanh. Cổng chính dẫn vào chùa, cao khoảng 14 mét, được xem là một trong những cánh cổng đẹp nhất Kyoto. Dưới ánh nắng ban mai, màu đỏ của cổng và các tòa tháp gần như bừng sáng, có cảm giác như cả ngôi chùa đang được đánh thức bởi ánh nắng đầu ngày. Ngay sau cổng Neomon là tượng thanh long ba đầu đang canh giữ lối vào ngôi chùa từ nhiều hướng. Linh vật này được tin là bay xuống uống nước từ thác Otowa mỗi đêm, một truyền thuyết khiến nơi này càng trở nên huyền bí hơn. Buổi sáng ở đây thật sự rất trong lành, không khí mát mẻ, trời xanh gần như không một gợn mây. Ánh nắng đang dần phủ lên từng mái ngói, từng cột gỗ, từng chi tiết chạm khắc của ngôi chùa. Mình rất thích những khoảnh khắc như thế này, không đông đúc, không ồn ào, mình có thể chậm rãi ngắm nhìn và tận hưởng một Kyoto thật cổ kính. Trước khi bước vào bên trong, tụi mình dừng lại để rửa tay thanh tẩy. Đây là một nghi thức rất quen thuộc ở các đền chùa Nhật Bản, như một cách gột bỏ bụi trần trước khi bước vào không gian linh thiêng. Để tham quan khu vực sảnh chính, chúng ta phải mua vé, người lớn là 500 yên, còn trẻ em chỉ 200 yên. Và lưu ý là ở đây chỉ nhận tiền mặt. Giờ thì hãy cùng tụi mình bước vào tòa kiến trúc gỗ nổi tiếng nhất Kyoto. Ngay trước chính điện có 3 món đồ sắt khổng lồ được cho là của Benkei, vị tăng binh huyền thoại nổi tiếng với sức mạnh phi thường. Người ta tin rằng chạm vào hoặc nhấc được chúng lên sẽ mang lại sức khỏe và may mắn. Phía bên phải là một trong những vị thần được yêu mến nhất ở Nhật, vị thần của tài lộc và sự thăng tiến trong công việc. Và đây là phần kiến trúc nổi tiếng nhất của Kiyomizu. Toàn bộ khu chính được làm hoàn toàn bằng gỗ. Đặc biệt nhất là phần sân gỗ nhô ra khỏi sườn núi, gọi là The State of Kiyomizu, được dựng bằng kỹ thuật ghép mộng, không cần đến đinh kim loại, chỉ bằng những mối ghép gỗ chính xác đến từng mm mà ngôi chùa này đã đứng đây qua hơn một thiên niên kỷ. Bên trong điện chính không được phép quay chụp nên mình chỉ giữ lại những khung hình ở ngoài hành lang. Phóng tầm mắt ra ngoài hành lang gỗ là cả một khung cảnh thiên nhiên bao la, hùng vĩ trong nắng sớm. Cũng cảm nhận được không khí trang nghiêm và tĩnh lặng nơi đây. Sau khi thắp hương và cầu nguyện, cả nhà lại tiếp tục đi sâu hơn vào bên trong khuôn viên của Kiyomizu. Khi quay lại nhìn về phía chính điện, mình vô tình bắt gặp một khoảnh khắc thật đáng yêu. Các em học sinh đang tham quan, bất ngờ quay sang vẫy tay chào. Giữa không gian cổ kính và trầm lắng, nụ cười và cái vẫy tay ấy làm mọi thứ bỗng trở nên gần gũi và ấm áp. Đi dọc theo con đường vòng xuống sườn đồi, khuôn viên chùa còn có nhiều tòa kiến trúc khác. Ví dụ Koyasunoto, tòa tháp 3 tầng, nơi người ta đến để cầu cho việc sinh nở và gia đình bình an. Và đây cũng là nơi lý tưởng nhất để chiêm ngưỡng toàn cảnh vẻ đẹp của Kiyomizu. Điểm dừng cuối cùng là Otowa Waterfall, nơi có 3 dòng nước thiên chảy xuống từ trên núi.
Người ta tin rằng mỗi dòng tượng trưng cho một điều ước, sức khỏe, thành công trong học tập và tình duyên. Cũng theo quan niệm ở đây, mỗi người chỉ được chọn một dòng nước, vì uống cả ba thì sẽ không còn linh nghiệm nữa. Cũng chính dòng nước này đã tạo nên tên gọi Kiyomizu, nghĩa là ngôi chùa của dòng nước tinh khiết. Rời khỏi thác nước, tụi mình đi chậm xuống con dốc đá dưới chân núi. Quay lại cổng thì vào khoảng 9 giờ sáng, lúc này khách tham quan đông hơn hẳn. Cảm giác nhộn nhịp hơn lúc tụi mình đến rất nhiều. Càng đi về hướng phố cổ, không khí linh thiêng của ngôi chùa dần nhường chỗ cho một Kyoto rất đời thường. Những mái nhà gỗ, những con đường lát đá và khu phố cổ đẹp nhất thành phố. Lộ trình hôm nay của tụi mình là đi dạo quanh những con phố cổ, rồi quay lại homestay ở khu Zon. Sanenzaka và Ninenzaka hiện ra đúng như những gì mình từng tưởng tượng về Kyoto. Những con dốc lát đá, nhà gỗ thấp hai bên và những hàng quán nhỏ xinh nối dài theo con phố. Trong ngày cuối cùng ở đây, cả nhà quyết định không cần phải vội vàng, chỉ cần chậm rãi, cảm nhận sự cổ kính của Kyoto. Đi dọc hai bên đường là đủ mọi cửa tiệm nhỏ, đồ thủ công, bánh ngọt, matcha và những món ăn vặt rất dễ khiến mình dừng chân. Lúc này nhiệt độ đang là 30 độ, cả nhà ghé vào một quán ăn một cây kem với sốt matcha và uống chút nước mát để tiếp thêm năng lượng cho các bạn nhỏ tiếp tục hành trình. Nếu bạn chưa biết thì đây là góc chụp ảnh check-in nổi tiếng nhất khu phố cổ. Yasaka Pagoda từ xa nổi bật giữa những mái nhà gỗ, một khung hình mà gần như ai đến Kyoto cũng muốn lưu lại. Nhưng muốn có ảnh đẹp thì phải đến từ sáng sớm. Vào lúc này thì đoạn đường này đã vô cùng đông đúc, rất khó để chụp được những tấm ảnh ưng ý. Tụi mình còn đặc biệt tìm đến quán Starbucks độc nhất vô nhị ở Kyoto. Bên ngoài vẫn là dáng nhà gỗ truyền thống, rất hài hòa với cả khu phố cổ. Vì nổi tiếng nên quán luôn chật ních khách. Nhà mình chia nhóm hành động, một nhóm đi tìm bàn, còn một nhóm thì đi order nước. Cuối cùng thì cũng được check-in cái gọi là Starbucks phố cổ. Vừa ra khỏi quán đi được vài bước thì lại bị mùi thơm quyến rũ của bơ níu chân. Mẻ bánh mới ra lò của Apple Pie Lab. Vỏ bánh nóng, giòn, bên trong là lớp táo chua chua ngọt ngọt, thơm mùi quế, rất đáng để thử. Bật mí là tụi mình sẽ còn gặp lại chiếc bánh này trong chuyến đi tham quan núi Phú Sĩ nữa. Bạn hãy theo dõi để không bỏ lỡ hành trình của cả nhà nhé. Đang đi thì cả nhà bất ngờ bị thu hút bởi một hồ cá nhỏ ngay trước một cửa tiệm. Chỉ là một góc rất bé thôi, nhưng cách người Nhật chăm chút cho từng chi tiết luôn khiến mình thích thú. Xinh xắn, gọn gàng và rất có hồn. Và rồi tụi mình bắt gặp một cửa hàng mà chắc ai yêu Nhật Bản cũng sẽ thích. Tiệm quà lưu niệm của Studio Ghibli. Totoro, No Face, Kiki, mọi thứ đều khiến cho mình có cảm giác như vừa bước vào một phần tuổi thơ. 11 giờ 30, tụi mình ghé Ryozen Cannon. Điểm nổi bật nhất ở đây là bức tượng Quán Thế Âm cao 24 mét, ngồi tĩnh tọa giữa nền trời xanh. Nơi đây không phải là một nơi quá thú vị để tham quan, nhưng lại là một địa điểm đặc biệt mang ý nghĩa về mặt tâm linh. Nó được xây dựng như một đài tưởng niệm để cầu nguyện cho hòa bình và tưởng nhớ những người đã mất trong chiến tranh. Ngoài ra, bên trong tượng là không gian thờ phụng rất trang nghiêm, nơi có 12 vị Bồ Tát, tượng trưng cho 12 con giáp. Tiếc là bên trong không được quay phim. Đứng trước bức tượng, mình cảm nhận rất rõ sự bình an và tĩnh tại của nơi này. Đặc biệt ở khu vực phố cổ Kyoto, chúng ta sẽ thấy chùa nối chùa, đền nối đền, thể hiện niềm tin sâu sắc của người Nhật đối với thần linh. Dọc theo lối đi là những bánh xe kinh được khắc đầy kinh văn. Mỗi lần xoay nhẹ, người ta tin rằng cũng như đang gửi một lời cầu nguyện cho bình an, may mắn và những điều tốt đẹp. Nếu bạn không đủ thời gian tham quan Arashiyama thì có thể ghé vào ngôi đền Kodaiji bên cạnh.
Ở đây cũng có một vườn trúc xanh mát, tuy nhỏ hơn nhưng lại vắng và dễ chụp ảnh hơn. Nhưng lưu ý là cần phải mua vé vào cổng. Cứ vừa đi vừa ngắm cảnh, thưởng thức không khí cổ kính của Kyoto. Đến 12 giờ 20 là tụi mình quay lại Yasaka Shrine. Xuyên qua khu đền, con đường dẫn cả nhà trở về Gion. Cuối cùng cũng đã hoàn thành lộ trình 2 km đi bộ từ Kiyomizu-dera về đến Gion một cách xuất sắc. Thế là tự thưởng mỗi người một tô mì ramen nóng hổi tại Kamukura, vừa ngon vừa rẻ, lại tiện lợi, rồi về homestay nghỉ một chút. Đi dạo phố Gion, bạn đừng đi nhanh quá, có thể sẽ bỏ qua vài hidden gem thú vị nha. Hành trình thu thập con dấu cũng là một hoạt động rất thú vị ở Nhật, kích thích du khách đi nhiều hơn, tìm hiểu về Nhật nhiều hơn. Ngày cuối ở Kyoto, mình muốn đi chậm lại để lưu giữ thêm chút kỷ niệm của nơi này. 4 giờ 30, tụi mình lại tiếp tục ra phố. Điểm dừng lần này là Tatsumi Bridge. Chỉ là một cây cầu rất nhỏ, nhưng lại là một trong những góc đẹp và nổi tiếng nhất khu Gion. Nơi đây từng xuất hiện trong bộ phim nổi tiếng Ký ức của Geisha và cũng là một trong những điểm dễ bắt gặp hình ảnh Geisha nhất. Nó lặng lẽ đứng đó, mang theo vẻ yên tĩnh rất đặc trưng của Kyoto. Từ đó, cả nhà băng qua sông Kamo để đến Bontocho. Chiều xuống, rất nhiều người ngồi dọc hai bên bờ sông chỉ để ngắm cảnh và tận hưởng không khí mát dịu nơi đây. Sau một hồi tìm kiếm, tụi mình đã tìm được La Siesta, một quán cà phê chơi game 8 bit. Giữa một Kyoto rất cổ kính, nơi này lại mang một màu sắc hoàn toàn khác. Từ đây có 5.000 tiếng. Super Mario Kart kìa. Cái này hồi xưa mình chơi đúng không anh? Con này cũ hơn rồi. Mario nhớ hồi đó là Bowser Party của Mario. Push. One P, two P, Why is there so much drift on this thing? Lúc cả nhà đến, vừa đúng dịp quán vắng tanh, lại càng là cơ hội để mình tận hưởng trọn vẹn những trò chơi tuổi thơ của ba mẹ. Và bất ngờ là các bạn nhỏ cũng thích mê. Hơn 1 tiếng đồng hồ trôi qua cái vèo. Which can I get Bluetooth? English? Chinese? English? Okay, press A. Đây. Chứ còn thấy Phil muốn ăn gì? Có bộ môn phiêu. Bữa tối cuối cùng ở Kyoto là sushi băng chuyền. Điều dễ thương nhất là mỗi lần order, đồ ăn sẽ được mang đến trên một chuyến tàu Shinkansen mini. Nhìn thôi cũng đã thấy vui rồi. Cái số này ạ. Wow. Đêm xuống, tụi mình đi dạo thêm một vòng dọc bờ sông. Rất nhiều người cũng ngồi lại ở đây, ngắm thành phố lên đèn.
Ngày cuối cùng ở Kyoto khép lại thật nhẹ nhàng. Không quá nhiều lời, chỉ là một cảm giác lưu luyến. Cảm ơn Kyoto vì những ngày rất ま đẹp. た近いうちにお会いしましょう。 Trong tập tiếp theo, tụi mình rời Kyoto trên chuyến Shinkansen đầu tiên. Tokyo hiện ra với một nhịp sống hoàn toàn khác. Nhanh hơn, sáng hơn và đầy những trải nghiệm mới. Tokyo Tower, Team Lab Borderless. Hello, Tokyo. Tiếng đàn mà mình vô tình nghe được trên phố Kyoto hôm nay chính là shamisen, Cháu, nghe bài học cuộc sống. nhạc cụ 3 giây nổi tiếng trong bộ phim Kubo and the Two Strings. Điều đặc biệt ở nhạc cụ này là cố tình tạo ra những âm thanh hơi rè, vì với người Nhật, sự không hoàn hảo đó mới chính là cảm xúc. Và từ hàng trăm năm trước, người ta đã dùng chính cây đàn này để kể nên những câu chuyện, truyền thuyết và lịch sử của Nhật Bản, giống như cách Kyoto đang kể câu chuyện của nó hôm nay.